Cô gái này mê mẩn các tiểu thuyết ngôn tình bá đạo. Nó nghĩ rằng tất cả đàn ông đều yêu nó. Thỉnh thoảng còn quấy rầy cả tôi. Còn bà giúp việc thì yêu cầu tôi bỏ ra 5 triệu để cưới con gái bà ta. Tôi tức đến bật cười. Lập tức tôi đuổi việc cả hai mẹ con. Nhưng tôi không ngờ họ lại ôm hận trong lòng. Lẻn vào nhà, đánh ngất tôi. Còn phát trực tiếp, vu khống tôi đã làm nhục con gái bà ta. Cả mạng xã hội dấy lên làn sóng chỉ trích tôi. Các cổ đông khác đồng lòng loại tôi ra khỏi hội đồng quản trị. Cuối cùng, tôi bị mẹ con bà giúp việc đẩy xuống gầm xe tải, tử vong tại chỗ. Đúng vào ngày đầu năm, tôi được trọng sinh. Bà giúp việc lại đến đề nghị đưa con gái đến sống chung. Cậu chủ, nhà tôi nghèo lắm. Không ai chăm sóc con gái tôi thật sự không yên tâm. Hay là cậu cho phép tôi đưa con bé đến đây ở nhờ? Bà giúp việc, cô Lưu xoa tay, dè dặt hỏi tôi. Tôi khựng lại. Bàn tay vô thức rời khỏi bàn phím, mặt đầy kinh hãi. Nhìn cảnh tượng quen thuộc trước mắt, tôi mới nhận ra mình đã được tái sinh. Cậu chủ, tôi biết cậu là người tốt bụng. Đừng cảm thấy khó xử. Nếu không tiện, cậu cứ nói thẳng là được. Thế này, nếu không tiện thì cứ bảo là không tiện. Không tiện. Cậu chủ, thật ra chúng tôi chỉ cần một phòng chứa đồ thôi. Cậu xem căn phòng chứa đồ kia. Tôi đã nói là không tiện thì là không tiện. Thôi được. Ba làm ở đây bao lâu rồi? Cậu chủ, trước đây tôi hầu hạ ông chủ. Giờ hầu hạ cậu cũng gần 5 năm rồi. Hesi, thời gian trôi nhanh thật. 5 năm trời bà cắm cụi, chăm chỉ, không ngại khổ. Lĩnh lương rồi nghỉ việc đi. Cậu nói gì cơ? Tôi không muốn bà làm ở đây nữa. Tại sao? Tôi là chủ. Đuổi người khác cần lý do sao? Tôi đã tận tụy suốt 5 năm. Giờ cậu đuổi tôi mà không có lý do. Nếu thế thì phải bồi thường cho tôi. Tôi trả lương rất ổn và đều. Nhà tôi không thiếu chút tiền của cô. Đừng có mơ. Không có việc phải tiền bồi thường nào cho cô. Cậu giỏi lắm. Nếu cậu không đưa tôi sẽ kiện cậu ngay lập tức. Kiện tôi sao? Buồn cười, những tiệm cung cấp đồ cho nhà tôi đều là của hàng xóm xung quanh. Chỉ cần lấy hóa đơn mua hàng ra, đối chiếu với hóa đơn bán hàng của họ. Nếu số tiền có chênh lệch, cô ăn bớt tiền. Nhưng vài năm cộng lại, nếu số tiền lớn, thì đó là tham ông rồi. Nhà tôi thường xuyên mua thực phẩm đắt tiền, thuê đầu bếp ngoài về nấu. Muốn xử lý cô, tôi chỉ cần động ngón tay. Cô muốn kiện tôi, cứ cân nhắc cho kỹ đi. Ngày hôm sau đi làm, tôi lại thấy họ ở sảnh công ty. Không chỉ có bảo mẫu Lưu, mà còn có cả Lưu Như Yên. Bảo mẫu Lưu nhìn thấy tôi, đầy vẻ oán hận. Có người ép tôi nghỉ việc. May mà Tổng Giám đốc Tổng Thấu Tình đạt lý, chuyển tôi vào công ty này. Còn để con gái tôi vào đây làm việc. Đúng là ân nhân lớn của nhà chúng tôi. Tống Thanh Giang, thành viên hội đồng quản trị công ty. Tỷ lệ cổ phần ngang bằng với tôi. Kiếp trước, Lưu Như Yên hại tôi mất mặt. Hắn là người đầu tiên nhảy ra tấn công tôi. Để bảo mẫu Lưu và Lưu Như Yên vào công ty, chắc chắn là muốn chọc tức tôi. Tôi không để ý, chỉ liếc qua hai kẻ không hiểu chuyện. Ai muốn giúp thì giúp, đừng làm phiền tôi là được. Cậu tại sao làm như vậy? Tôi biết, mẹ tôi chắc chắn đã đưa cậu xem ảnh của tôi từ sớm. Tôi chỉ là bây giờ bận quá, chưa có thời gian xuất hiện trước mặt cậu. Nhưng dù thế nào, cậu cũng không thể sa thải mẹ tôi để ép tôi lộ mặt được chứ. Con gái của bảo mẫu, từng mình hay lắm, tôi chưa từng gặp cô ta bao giờ. Như Yên lại tự cho rằng tôi thích cô ấy. Sau khi bị tôi đuổi, cô ta đến công ty quấy rối, bôi nhọ tôi, còn ép buộc tôi phải cưới cô ta. Nếu không, cô ta sẽ liên thủ với kẻ thù của tôi để hất cẳng tôi ra ngoài. Cuối cùng tôi sẽ phải lang thang ngoài đường. Tránh xa tôi ra. Tôi không quen biết cô. Ô, Tổng Giám đốc Lâm, thái độ lớn quá nhỉ.
Nghe nói cậu đã sa thải bảo mẫu làm việc 5 năm, mà không có lý do gì. Cách làm này có vẻ hơi vô tình đấy. Trong sảnh, không ít nhân viên nghe thấy và bắt đầu bàn tán. Tôi không để tâm. Người ngay thẳng chả sợ ai nói xấu. Tôi quay người chuẩn bị bước vào thang máy. Nhưng Tống Thanh Giang lại không chịu dừng. Hắn đi trước một bước vào trong. Ồ, Tổng Giám đốc Lâm, nhìn tôi này, chân tay nhanh nhẹn ghê. Mà tôi lại không thích. Đi chung thang máy với người khác. Cô Lưu, nhìn này. Không phải cô đi làm sớm muộn rồi sao? Nhanh vào đi. 5 giờ 30 phút, gặp tôi ở công viên đối diện công ty. Tôi muốn nghe cô giải thích. Hừ, nếu đây không phải là bệnh thần kinh thì là gì? Người thế này, con dám mơ tưởng. Dự án hôm trước của Tống Thanh Giang tiến triển đến đâu rồi? Tổng Giám đốc Doãn, hôm nay họp hội đồng quản trị, chắc chắn sẽ bàn kỹ lưỡng hơn. Đây là tài liệu. Tôi cầm tài liệu, lướt qua vài trang. Đến phòng họp, các thành viên hội đồng quản trị đều có mặt. Tống Thanh Giang tự tin trình bày dự án của mình. Hắn yêu cầu thư ký chiếu lên màn hình lớn. Dự án này chắc chắn sẽ sinh lời. Lợi nhuận dòng ước tính bảo thủ là 20 triệu. Các thành viên hội đồng nhìn nhau đầy nghi ngại. Vì sự cố lần trước, họ đều không mấy tin tưởng vào Tống Thanh Giang. Dẫu sao, nếu không nhờ tôi ngăn cản, công ty đã phải chịu thiệt lớn. Lần trước chỉ là sự cố, lần này tôi chắc chắn làm được. Nói xong, hắn còn khiêu khích nhìn tôi. Tôi nghĩ thầm, người này không bệnh thì là gì? Cậu khiêu khích tôi như thế, tôi không thể để cậu được như ý. Quả nhiên không ngoài dự đoán, chủ tịch lập tức quay sang hỏi ý kiến của tôi. Chủ tịch, ông để anh ta phát biểu ý kiến, em rằng không ổn đâu. Tôi biết giữa hai người có mâu thuẫn cá nhân, nhưng trong kinh doanh không nên xen lẫn ân oán cá nhân. Tổng Giám đốc Doãn, hãy nói ý kiến của anh. Dự án này có thể kiếm được tiền, nhưng chắc chắn không được như anh ta nói. May ra chỉ đủ trả tiền công. Lâm Thiên Nghị, cậu đừng có nói bừa. Những điều này tôi đều đã tính toán kỹ càng. Tôi bình tĩnh sắp xếp nội dung tài liệu thành từng phần, phân tích từng chi tiết một, nêu lên ý kiến của mình một cách hợp lý và có căn cứ. Thậm chí còn tốt bụng giúp anh ta sửa mấy lỗi chính tả. Gương mặt Tống Thanh Giang tối sầm lại. Không ngoài dự đoán, dự án bị từ chối ngay tại chỗ. Ngày mai chắc là lượt của anh rồi. Tổng Giám đốc Tống, anh quá khen. Hôm qua tại sao anh không đến công viên? Anh có biết tôi đã chờ anh rất lâu không? Rốt cuộc anh bị làm sao vậy? Anh đã gặp phải chuyện gì à? Mà đối xử với tôi như vậy. Cô Lưu Như Yên này, cô có nghĩ mình có bệnh tâm lý không? Có cần đi bệnh viện kiểm tra không? Tôi với cô thân quen làm sao? Đừng nghĩ có thể làm tổn thương tôi như vậy. Tôi biết tôi rất xinh đẹp, là mẫu người anh thích. Mẹ tôi cho anh xem ảnh tôi rồi. Nhất định anh đêm không ngủ được, mỗi ngày đều muốn gặp tôi. Nhưng dù tôi không đến, anh cũng không cần phải sa thải mẹ tôi để thu hút sự chú ý của tôi. Anh sa thải mẹ tôi chắc là vì sợ bà ấy quá vất vả ở nhà anh. Anh chắc chắn đang nghĩ cách cho bà ấy một khoản tiền lớn. Nhưng chúng tôi không phải người tham tiền. Chúng ta giống như trong tiểu thuyết, gặp gỡ bình dị, rồi sống một cuộc đời bình thường, không được sao? Cô cút khỏi chỗ này ngay đi.